Xin kính chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Ask Trang. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Đối với những bạn nào đến với kênh Ask Trang thì cho Trang giới thiệu sơ, Ask Trang là một cái kênh mà Trang cùng những người mà Trang được biết là những người thành công trong những lĩnh vực về đầu tư, cũng như là những người bạn của Trang chia sẻ về tình yêu, hôn nhân và gia đình, và những cái ti tỷ thứ khác về cuộc sống ở Mỹ, cũng như là so sánh về cuộc sống ở Việt Nam, và những thông tin về marketing, về media, về truyền thông sẽ là một cái nơi để thứ nhất là vừa một nơi entertainment mọi người, đưa cho mọi người những thông tin về giải trí, và cái nữa, cái chính mà Trang muốn nhấn mạnh trong cái kênh Ask Trang này là đưa những thông tin bổ ích cho các anh chị, các bạn, tất cả tới từng tầng mọi lĩnh vực. Chỉ là mọi người hỏi thì Trang sẽ trả lời. Trang được biết là có rất là nhiều anh chị, bạn bè ở Việt Nam rất thành công. Mình có thể kiếm được mấy chục triệu, cũng như là có thể là mấy trăm triệu một tháng, nhưng mà đùng một cái mình qua Mỹ. Có thể là đi theo diện gia đình, hoặc là cũng có thể là đi theo diện kết hôn chồng con. Thì liệu rằng cái cuộc sống ở Mỹ có đáng để mình đánh đổi gia đình, công danh sự nghiệp, bạn bè để qua Mỹ hay không? Họ bị sốc rất là nhiều luôn. Trời ơi, ngày xưa ở Việt Nam rất là sung sướng như thế này. Sáng mở mắt ra là có người làm, hoặc là sáng mở mắt ra là đi ăn sáng cà phê với bạn bè, xong sau đó mới đi làm, rồi trưa chiều tối về là đi chill với bạn bè mọi thứ. Không có như bên Mỹ, mở ra toàn làm, còn cũng không thấy mặt mũi vợ con, hay là không thấy mặt mũi hàng xóm đâu hết. Thì đúng mọi người ơi, mỗi một cái văn hóa nó có một cái khác biệt khác nhau, chủ yếu là mình có nên chấp nhận nó hay không thôi. Vậy thì bây giờ cái đầu tiên để mà Trang muốn chia sẻ đây là những khó khăn mọi người sẽ phải gặp phải khi mọi người chuyển sang một cái vùng đất mới từ Việt Nam. Thứ nhất đó chính là ngôn ngữ. Bạn phải học cái ngôn ngữ của họ. Tại vì mình đi ra ngoài thì at least mình cũng phải biết những cái ngôn ngữ cơ bản cho mình, cũng như là cho những người thân của mình. Nếu như mà bạn đi định cư với ba mẹ thì bạn cũng phải biết là mình sẽ phải take care ba mẹ của mình. Tại vì ba mẹ của mình ngôn ngữ đâu có giỏi bằng tụi mình đâu, nên bạn cũng phải cố gắng ngày qua ngày để học cái ngôn ngữ. Cho nên bạn phải chuẩn bị cho mình một cái vốn ngôn ngữ kha khá trước khi bạn định cư hoặc là bạn qua đây làm việc. Cái thứ hai về mặt khó khăn đó chính là khó khăn về văn hóa và cái cách sống. Thì mặc dù ở Việt Nam không thì cách sống của từng vùng miền nó đã khác nhau rồi, thì huống chi mình đi qua một cái vùng đất hoàn toàn mới, thì bạn sẽ phải nghiên cứu. Trước khi qua thì bạn nên nghiên cứu cái văn hóa sống của người ta như thế nào, cái cách sống của người ta như thế nào. Thì tất cả mọi thứ đã trên sách vở thôi, nhưng khi qua đây thì ráng adapt theo người ta. Mình nhìn người ta cách sống như thế nào thì mình ráng mình theo như vậy. Thì thực sự là Trang cũng thấy là mọi người ở thế hệ sau này, khi mọi người qua đây, những người trẻ, bạn cũng khá là hòa nhập nhanh với lại môi trường, thì đó là một cái điểm cộng. Nhưng mà nếu các bạn qua với gia đình thì như thế nào, thì cũng sẽ phải ráng nhắc nhở ba mẹ của mình và hướng dẫn ba mẹ của mình là ok, đây là cái cách sống của những người ở bản xứ ở đây như thế này, thì ba mẹ cũng sẽ phải ráng theo. Mặc dù là nhiều khi ba mẹ đã spend cả cuộc đời của ba mẹ ở Việt Nam rồi, họ đã quen với cách sống đó rồi, nhưng mà khi mà họ bước qua một cái đất nước mới đó, mà họ thấy nhiều cái khác biệt khác nhau, họ sẽ rất là nản và họ đòi về Việt Nam. Và mọi người biết không, Trang gặp rất là nhiều trường hợp rồi, là các anh chị ở Việt Nam, các cô chú rất là thành công, làm chức vụ rất là cao và kiếm tiền rất là nhiều, nhưng mà vì nhiều lý do, vì định cư nè, vì qua đây để cho con cái có một cái cuộc sống, một cái nền giáo dục tốt hơn, thì mọi người đã phải đánh đổi chính cái cuộc sống của họ để họ qua đây. Nhưng mà cứ kiểu cái cảm giác mà mọi người cứ phải nhìn lại quá khứ của mọi người đang có ở Việt Nam, xong rồi sau đó là mọi người chán nản qua bên này, thì Trang nghĩ đó không phải là một cái giải pháp. Mình đã có những thứ rất tốt, rất đẹp ở Việt Nam, để bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới ở một đất nước khác là một thử thách rất lớn mọi người phải vượt qua, nếu như mọi người đã quyết định mọi người chuyển qua một đất nước khác rồi. Đối với cá nhân Trang, khi mình có một cái gì đó thành công trong quá khứ, thì việc mình nhìn lại là động lực để cho mình bước tiếp trong hiện tại cũng như là trong tương lai, chứ không phải là mình nhìn lại quá khứ để mình ngồi trời ơi, ngày xưa tao giàu như vậy đó, ngày xưa tao có chức có địa vị như vậy đó, mà bây giờ coi tao là tao đi làm hãng xưởng, bèo ơi là bèo. Trang nghĩ đó không phải là cách. Tại vì cứ suốt ngày mà mình cứ than ngắn thở dài, mình chán nản với cuộc sống hiện tại, thì thôi, mời mọi người đi về những gì mà mọi người đã nghĩ là mọi người thuộc về. Không ai mà thích nghe bạn ca thán là cuộc sống bạn đang ở nó lại chán hơn cuộc sống ngày xưa của bạn, nhưng mà bạn đang sống một đất nước rất là phát triển. Ở những đất nước phát triển mà bạn đi, bạn cứ than ngắn thở dài thì không ai muốn nghe hết á. Tiếp theo thì Trang sẽ phân tích cái được và mất khi mà mình sinh sống ở Mỹ. Vậy thì bây giờ mình đi trước là cái mất đi ha. Mình sẽ mất cái gì? Ai cũng biết luôn. Mình mất công việc nếu mình đã công việc ở Việt Nam rồi. Mình mất bạn bè,
những mối quan hệ trước đó của mình mất những mối quan hệ về công việc. Và Mỹ là một đất nước cũng rất là phát triển nữa, nên khi qua đây mọi người sẽ phải chuẩn bị tinh thần cho mình cũng như là chuẩn bị tiền bạc để bắt đầu một cuộc sống mới. Vậy thì mình đã phân tích về những cái mất rồi, về những cái được là gì, để mình coi được nhiều hơn không nha. Ở Mỹ là một cái đất nước mà về giáo dục khá là tốt cho trẻ em cũng như là những cái bạn mà về đi học đó, về định hình cái tư duy của mình. Thì so that's why á, là những cái cô chú anh chị thà hy sinh đời bố để củng cố đời con, và mọi người đã quyết định mọi người đi. Và đó cũng là một trong những cái lý do mà để mỗi khi mà hỏi tới các cô chú anh chị là làm hãng xưởng cực lắm, có 3 cọc 3 đồng mà lại kiểu qua bên đây cũng chán nữa, không có bạn bè nhiều, thì cô chú thấy như thế nào? Thì cô chú đều nói là ok, đi qua vì con mà, nên thấy con mình kiểu nó có một cái nền giáo dục tốt và cái mindset của nó tốt, nó định hình cái con người của nó tốt, thì mình cảm thấy hạnh phúc rồi. Cái được tiếp theo á, mà Trang muốn nói tới ở đây đó chính là về cái môi trường sống, về những cái nguồn nước, về cái vệ sinh an toàn thực phẩm thì nó cũng tốt hơn. Thì ở đâu cũng có cái bất cập của nó cả, nhưng mà cá nhân Trang thì Trang thấy là ở đây mọi thứ về không khí, rồi nước, rồi về đồ ăn an toàn thực phẩm, đối với Trang thì Trang vẫn thấy nó ổn. Một cái được tiếp theo mà Trang muốn chia sẻ là với những cái gia đình mà có những cái thu nhập thấp á, thì cái chính phủ Mỹ họ vẫn có thể hỗ trợ cho mọi người về ăn uống cũng như là về giáo dục, cho cái nền giáo dục cho con cái của mọi người. Thì chính phủ cũng có một cái khoản trợ cấp để hỗ trợ cho các hộ gia đình nghèo, cũng như là các hộ không phải nghèo nữa, các hộ gia đình có cái income nó cũng không quá cao. Đặc biệt một cái được này Trang rất là thích luôn, đó cũng là một trong những cái lý do mà Trang cũng muốn qua đây, đó chính là về y tế. Y tế ở đây thì là họ sẽ cứu mình trước, chắc cái này mọi người cũng đã nghiên cứu rất nhiều rồi đúng không? Thì cái này Trang chỉ nhắc lại thôi, đó là về y tế của Mỹ thì họ sẽ ưu tiên họ cứu người trước, xong sau đó là họ mới trả tiền sau. Thì nếu như mà những cái gia đình nào mà không có đủ income để trả thì mình có thể nói chuyện để mình deal lại với insurance để cho bên chính phủ họ sẽ hỗ trợ mình, chứ không phải là không có tiền thì họ không cứu. Và cũng không phải là phải có network mọi người mới có thể liên lạc được với những cái bác sĩ giỏi, hoặc là phải có network thì bác sĩ hoặc là bệnh viện đó mới cứu mọi người, thì không có. Ở Mỹ thì về cái phần y tế họ sẵn sàng, họ đưa con người lên hàng đầu thì họ sẽ cứu người trước khi là bạn sẽ phải quen ai hoặc là bạn phải có bao nhiêu tiền thì họ mới cứu bạn. Một cái được nữa đó chính là Trang thấy là ở bên này á, họ có luật lệ rất là rõ ràng, mặc dù họ rất nhiều luật nha, nhưng mà luật của họ rất là rõ ràng luôn. Và bạn có quyền tự do sáng tạo trong mọi thứ, chứ không phải là bạn sẽ phải bị áp chế là bạn không được nói cái này, bạn không được nói cái kia, mà ở đây là một đất nước tự do ngôn luận. Thì so that's why có rất là nhiều tờ báo họ đã kích, đã kích chính phủ, đã kích kể cả tổng thống, đã kích rất là nhiều, nhưng mà vì họ được tự do mà, nên họ có quyền nói lên tiếng nói của mình. Và vì đây là một đất nước tự do nên cái cách sống của mọi người á, nó cũng khá là phóng khoáng, nhưng tùy vào tính cách của con người. Có nhiều người ta hơi bị quá đà, quá kích á, thì mình không nói tới, nhưng đa số ở đây là một đất nước tự do nên họ cũng cái mindset của họ cũng rất là khá là thoáng. Đặc biệt đây là một cái lý do mà Trang cũng rất thích ở Mỹ trước khi mà Trang qua Mỹ, đó chính là ở Mỹ á, cơ hội cho mọi người làm việc và cho mọi người thành công rất đồng đều. Không phải là mình phải có gốc rễ, hay là mình phải có mối quan hệ, hay là mình phải có tiền thì mình mới có thể thành công, hoặc là mình đi làm ở những cái nơi mà nó ổn xíu được. Thì ở bên này bản chất cái network nó cũng quan trọng, nhưng nếu bạn giỏi, bạn chứng minh được bạn xứng đáng thì là rõ ràng tất cả mọi cơ hội đều dành cho bạn cả. Trang cũng như mọi người thôi, cái lúc mà Trang chuẩn bị qua đây, Trang lăn tăn là Trang có nên đi hay không. Và Trang chỉ có 7 ngày thôi, nhưng mọi người Trang quyết định Trang đi Mỹ hay không thôi nha, 7 ngày thôi. Và sau đó là Trang đùng cái Trang bỏ hết tất cả mọi thứ Trang đi. Và sau thời gian mà Trang qua đây, thời gian đầu Trang cũng bị struggle rất là nhiều để mình nghĩ là làm thế nào để mình có cuộc sống tốt như mình đã từng có. Và nó trở thành cái động lực của Trang. Nhưng mà cái động lực đó thôi chưa đủ, mình phải đủ ở đây để hiểu được là cái văn hóa đây nó như thế nào, để hiểu là mình sẽ phù hợp với công việc gì, để hiểu là với những cái kỹ năng của mình thì mình sẽ phát huy như thế nào là tốt nhất, và mình muốn cống hiến gì ở đất nước này. Thì đó là những gì mà Trang đã gặp phải. Và Trang nhớ là có một lần có một người bạn cũng hỏi Trang, thì thường mọi người cũng hay hỏi câu này thôi, nhưng vì cô bạn đó hỏi ở ngay cái giai đoạn mà mình đang cảm thấy là mình gần như mình kiệt sức, đó chính là bạn đó hỏi là mọi thứ ở Việt Nam á, nó đang rất tốt với mày, thì tại sao mày đi, mày có hối hận hay không?
và mày chắc là quyết định của mày là đúng hả? Thì thực sự đối với Trang á, không có quyết định nào là sai hết á, chỉ có là quyết định đó đã đúng hay không đúng ở thời điểm đó hay chưa thôi. Nếu quyết định đúng thì ok, mình cứ vậy mình theo. Còn nếu đó là quyết định không đúng thì đối với Trang nó là những bài học mà mình nên gặp phải trên đường đời của mình đi. Thì mặc dù là mình coi tất cả mọi thứ, những cái hào quang, những cái mình đã đạt được ở Việt Nam là động lực cho mình để mình muốn có một cuộc sống ở hiện tại và tương lai tốt hơn. Ngoài cái động lực thì mình cũng phải biết là mình sẽ nên làm gì ở cái giai đoạn tiếp theo. Nếu như mọi người đang có ý định chuyển qua Mỹ sống, hoặc là mọi người đang mới qua Mỹ và mọi người cảm thấy mình rất là nản và mình không biết làm gì, và mình kiểu ôi cuộc sống ở bên đây sao nó quá tẻ nhạt và nó không giống như những gì mọi người nghĩ, thì một lời khuyên Trang dành cho mọi người đó chính là một khi mình đã quyết định mình làm một cái gì rồi thì hãy nhớ lý do vì sao bạn chọn cái con đường đó bạn đi. Và nếu như bạn vẫn còn lăn tăn là mình không biết mình nên làm gì, thì giống như Trang nói ở đầu clip, đặt lên bàn cân mình được cái gì và mình mất cái gì khi mình làm cái quyết định này, và hãy stuck với nó thôi. Và nhớ một khi mình làm cái gì thì Trang nghĩ đừng hối hận với những quyết định của mình, tại vì mỗi một quyết định sẽ là một bài học mà bạn nên học ở trong cuộc sống, ở trên đường đời của mình. Và chắc có lẽ là bây giờ thì thời lượng dành cho cái chiếc video này cũng sẽ phải dừng ở đây thôi. Chỉ là một cái chia sẻ ngắn gọn về những gì mà mọi người đang struggle. Thì Trang cũng muốn chia sẻ cho mọi người là Trang luôn ở đây. Tất cả chúng ta luôn ở đây để cùng đồng hành cùng với nhau, để lắng nghe những cái chia sẻ với mọi người. Tại vì thực sự cái khoảng thời gian để mà những người Việt Nam của chúng ta qua Mỹ á, thời gian đầu rất là khó khăn. Nên thành ra là về mặt tinh thần nó cũng sẽ phải stronger hơn nha mọi người nha. Và có bất kỳ câu hỏi nào hoặc là mọi người cần chia sẻ gì thì mọi người nhớ email vào email là asktrang21@gmail.com, hoặc là mọi người có thể comment ở bên dưới để cho Trang được chia sẻ với mọi người. Một lần nữa thì xin cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi chiếc video clip lần này, và hy vọng là Trang cũng đã là một người bạn đồng hành somehow nào đó trong video clip này với mọi người nha. Xin chúc tất cả mọi người sẽ có được cho mình những cái quyết định sáng suốt, và một khi đã quyết định thì nhớ đừng quay đầu nha mọi người. Xin chào, cũng như là hẹn gặp lại tất cả mọi người trong video lần sau. Bye!